Rồi vậy đi. Suốt ngày là tôi biết sửa cái chữa. Có gì gọi cho anh. Có cái dầu Trông nữa cho xong. Trông nữa rửa đã. Anh sửa quạt đấy. Anh sửa quạt. Sửa theo cái quạt anh ơi. Ừ. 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 Được chưa? Một cái à? Có cái nồi hay cái bọc đưa con nó bỏ cái con gà này vào. Có cái nồi. Anh chả mua. Anh vẫn mua mà. Tao mua đi. Thì bảo anh đi anh vẫn mua mà. Anh ơi, đi vẫn mua mà. Sửa xong chưa? Đang lái á? Giờ con đứng lên cái quạt con lái vô lăng à? Lái bay trực thăng á?